Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong cuối tập trước, sau khi không từ mà biệt đám người Lý Bảo Bình, đồng thời không tin tưởng vào nhân phẩm của thiếu niên Thôi Sàm, Trần Bình An đã quyết định mang theo kẻ này bên cạnh mình và lên đường quay về Ly Châu Động Thiên. Trên đường đi, Thôi Sàm đã nắm bắt một cách rõ ràng những suy nghĩ và toan tính của Trần Bình An, cho nên thiếu niên này xác định lộ trình quay trở về quê hương của Trần Bình An như thế nào sẽ do mình sắp xếp. Trong khoảng thời gian đồng hành, thông qua những lần trò chuyện giữa hai người mà ta có thể hiểu thêm được một phần về quá khứ của cả hai. Nhắc đến chuyện năm xưa, Thôi Sàm lại trêu ghẹo Trần Bình An bằng câu hỏi: có muốn biết hàng xóm thân thiết của tiên sinh là Tống Tập Tân bây giờ như thế nào không? Trần Bình An khẽ lắc đầu nói: Tống Tập Tân từ trước đến nay chưa bao giờ là bạn của ta. Thôi Sàm tặc lưỡi: cái tên đó giờ đã được đổi thành Tống Mục, kia mà nghe được chắc sẽ đau lòng lắm đây. Trước khi rời khỏi ngõ Nê Bình, Tề Tịnh Xuân đã tặng cho Triệu Diêu một con dấu có khắc chữ Thiên Hạ Ngoa Nghênh Xuân, còn tặng cho Tống Tập Tân 6 cuốn sách, trong đó có 3 cuốn tạp thư là Thuật Toán Tinh Vi, Kỳ Phổ Đạo Lý, Tập Văn Xuôi Sơn Hải Sách và 3 cuốn sách vỡ lòng do Tề Tịnh Xuân đích thân chọn lựa là Lễ Nhạc, Quan Chỉ, Tiểu Học. Thôi Sàm tiếp tục phân tích: thái độ của Tống Tập Tân đối với vị tiên sinh như ngươi rất phức tạp. Hắn đại khái vì muốn tìm một sự an tâm nên lúc ra đi đã cố ý để lại 3 cuốn sách kia trên bàn. Bản ý là muốn tặng cho ngươi, nhưng lòng người phức tạp chính ở chỗ đó. Tống Tập Tân thừa biết rằng dù ngươi có lấy được chìa khóa vào nhà hắn, ngươi cũng tuyệt đối không đời nào tự tiện lấy đi những cuốn sách đó. Hắn làm vậy chẳng qua là để lương tâm mình bước qua được một khúc mắc nhỏ mà thôi. Tiên sinh, ngươi thấy gia hỏa này có thông minh không? Thôi Sàm nói ra một tràng bí mật, nhưng có một điều hắn không nói ra miệng. Hắn suy đoán rằng chuyện tặng sách thực chất đã nằm trong tính toán của Tề Tịnh Xuân. Tề tiên sinh sớm liệu định Tống Tập Tân sẽ không coi trọng 3 cuốn sách vỡ lòng kia nên mới chọn cách để hắn tự tay lưu lại cho Trần Bình An. Về việc đánh cờ, bố cục và tính toán lòng người, Thôi Sàm trước đây tự phụ mình hơn xa Tề Tịnh Xuân, nhưng giờ nhìn lại, hắn mới biết mình đã lầm to. Trần Bình An thấp giọng đáp: Tống Tập Tân lúc nào cũng rất thông minh. Thôi Sàm tò mò hỏi: quan hệ giữa ngươi và hắn căng thẳng như vậy, có phải vì hắn đã lừa ngươi vi phạm lời thề không? Trần Bình An im lặng. Thôi Sàm cười nói: đừng trách ta lắm lời, ta không cố ý bào chữa cho Tống Tập Tân, chỉ là đang nói cho ngươi biết sự thật thôi. Tống Tập Tân làm vậy đều có căn nguyên cả, đạo lý rất đơn giản. Hắn ăn ngon, mặc đẹp, ở nhà cao cửa rộng, mọi thứ đều hơn ngươi, lại còn có tỷ nữ hầu hạ, tinh thông cầm kỳ thi họa. Nhưng càng như thế, cái nút thắt trong lòng hắn lại càng lớn. Trần Bình An rốt cuộc cũng mở lời. Lúc đó, hắn bị hiểu lầm là con riêng của quan đốc Tạo, từ nhỏ đã bị hàng xóm láng giềng chỉ trỏ, lại còn bị nhiều người ở sau lưng mắng chửi rất khó nghe. Thôi Sàm gật đầu đáp lời. Cho nên mới nói, Tống Tập Tân mỗi ngày nhìn thấy một người như ngươi, hắn sẽ nghĩ tại sao Trần Bình An ngươi, một kẻ nghèo kiết xác suýt chết đói, ít ra còn có cha có mẹ, mà Tống Tập Tân ta lại không có, thậm chí đến tên họ của mẫu thân cũng không biết. Thôi Sàm lắc đầu, điều khiến Tống Tập Tân không chịu nổi nhất chính là thân thế ngươi thảm thương như vậy, nhưng trong mắt hắn, hình như mỗi ngày ngươi đều sống vui vẻ hơn hắn, ăn no là lăn ra ngủ, ngủ đủ thì dậy làm việc, điều này thực sự khiến hắn khó chịu, toàn thân không thoải mái. Thế nên, hắn không thoải mái thì cũng muốn ngươi không thoải mái theo. Hắn biết rõ ngươi quan tâm điều gì nhất nên mới muốn ngươi đánh mất điều đó. Trần Bình An hồi tưởng lại đêm mưa to ở ngõ Nê Bình năm ấy, đó là lần đầu tiên trong đời cậu nảy sinh ý định sát nhân. Lúc đó, Tống Tập Tân suýt chút nữa đã bị cậu bóp chết trên vách tường. Đó là một phần nhỏ trong hồi ức của Trần Bình An. Thôi Sàm cũng kể về quá khứ của mình cùng với lão tú tài cho Trần Bình An nghe. Hắn nói, sau khi rời khỏi quê hương, ta cũng giống như các ngươi, lên đường đi xa cầu học, chỉ là ta đi xa hơn ngươi rất nhiều, bởi vì tâm cao khí ngạo nên cuối cùng đã nếm trải một thất bại ê chề. Trong cơn quẫn bách đó, ta đã bái nhập môn hạ của lão tú tài. Lúc ấy, danh tiếng của lão chưa vang dội, học vấn còn bị coi là mầm mống dị đoan và ta chính là đệ tử đầu tiên của lão. Sau đó, những người như họ Tả, Tề Tịnh Xuân lần lượt gia nhập môn hạ của lão đầu tử. Đệ tử nhập thất thực ra không nhiều, vì lão tú tài là người rất tỉ mỉ, chuyện gì cũng muốn giảng giải cho thật rõ ràng. Truyền thụ học vấn vốn là những đạo lý đơn giản, chỉ cần dăm ba câu là xong, nhưng lão có thể giảng cả ngày trời. Hiện tại, lão không còn đủ tinh lực để thu nhận quá nhiều đệ tử thân cận nữa. Đệ tử ký danh thì tương đối nhiều, còn những kẻ không tiếc tự xưng là môn hạ của Văn Thánh thì đông đảo như quân nguyên, không sao đếm xuể. Còn về A Lương, hắn biết lão tú tài còn sớm hơn cả ta. Ban đầu, A Lương tìm đến tận cửa là để đánh lão một trận, nhưng lão tú tài là ai chứ? Cái mồm của lão lợi hại vô cùng, mỗi 60 năm lại có một giới biện luận tam giáo nho, thích, đạo, đó là việc hung hiểm nhất dưới gầm trời này, không có việc thứ hai. Đã có bao nhiêu Phật tử, đạo thai vì thế mà rơi vào bảo môn tả đạo, trở thành những kẻ dị đoan đáng thương trong chính đạo thống của mình. Trước khi tranh luận thì hào quang rực rỡ, sau khi thất bại thì thê thảm vô cùng. Trước khi ta phản xuất sư môn, ta cũng từng tự tin đưa ra kiến giải của mình, không phải là không muốn giúp lão. Thôi, không nói cái này nữa, anh hùng không nhắc lại chuyện năm xưa, sự thật là chỉ có mình lão tú tài trong lịch sử đã liên tiếp tham gia 2 lần biện luận, mà mấu chốt là lần nào lão cũng thắng.
Thôi Sàm nhấp một ngụm rượu, mắt sáng lên. Lúc đó phong độ của lão tú tài được ca tụng là nhất gia chi học, minh nguyệt giữa trời. Cái khí chất tuyệt thế ấy, nếu không phải người đọc sách thì tuyệt đối không thể lĩnh hội được. Nếu không, người tưởng lão chỉ dựa vào cái danh hiệu tú tài nghèo khổ mà được mời vào văn miếu thờ phụng, rồi vị trí cứ thế được chuyển lên phía trước sao? Cái tiểu quốc nơi lão sinh sống, về sau hận không thể phong lão là Trạng Nguyên chi tổ, nhưng mà lão lại không cần, dù cho trong lòng cũng đắc ý lắm đấy. Ngươi thấy thế nào? Tóm lại, lão già đó nói qua nói lại một hồi, liền khiến A Lương lú lẫn luôn. Từ hai kẻ thù hằn lại trở thành bạn rượu thân thiết nhất. Địa vị của lão tú tài càng ngày càng cao, tu vi của A Lương cũng ngày càng mạnh. Hai người họ như hổ thêm cánh, quan hệ cực kỳ tốt. A Lương đối với ta, Tề Tĩnh Xuân và họ Tả là thân thiết nhất. Hắn vì ba người chúng ta mà không ít lần xả thân, nhất là vì Tề Tĩnh Xuân và họ Tả, hắn đã đánh cho quân thủ một trận long trời lở đất, kinh tâm động phách. Nói đến đây, Thôi Sàm mỉm cười đầy ẩn ý. Mỗi lần A Lương trở về trước mặt chúng ta, hắn lại bắt đầu khoe khoang kiểu như đi dọn dẹp bãi chiến trường cho ba thằng danh con các ngươi mà ta cũng làm mạnh mẽ thế này. A Lương ta đúng là quá mạnh mà. Hay là các ngươi không biết đâu, hôm nay ta vào trong tông môn đó đại sát tứ phương, đám tiên tử ở đó mỗi người đều chỉ hận tu vi không đủ cao để ăn tươi nuốt sống ta. Ôi, đúng là mỹ nhân ân khó hưởng, các ngươi còn nhỏ nên không hiểu được đâu. Thôi Sàm uống cạn ngụm rượu. A Lương có một điểm rất tốt, đó là nói chuyện từ trước tới nay không bao giờ khoác lác, không giống như đám người đọc sách chúng ta. Nói xong một hơi dài như vậy, Thôi Sàm quay lưng về phía Trần Bình An, mỉm cười. Xong rồi, giống như ngươi, trong lòng ta bây giờ cũng thấy thoải mái hơn nhiều. Thời gian cứ thế trôi qua, cuối cùng cả hai cũng đi đến mục đích của chuyến đi lần này, đó là phủ đệ của Chi Lan Tào Thị. Tại sao lại đi đến nơi này ư? Nguyên nhân ban đầu của Thôi Sàm cũng chỉ đơn giản là tiện tay bắt một con thủy dao và một con hỏa mã ở đây mà thôi. Nhưng bây giờ thì đã có mục đích khác rồi. Mục đích như nào thì mình sẽ nói sau khi giới thiệu sơ qua về hai nhân vật mới xuất hiện này. Thời điểm mà hai người Trần Bình An đi đến nơi đây cũng là thời điểm hỏa mang đang lột xác để tiến hóa thành dao long. Con hỏa mãng này có nguồn gốc cũng rất là huyền diệu đấy các bạn. Ban đầu ở Chi Lan Thành này có một gia tộc lớn là gia tộc họ Tào, vốn là một gia tộc thư hương môn đệ, tức là một gia tộc chuyên chú vào việc nghiên cứu học vấn. Gia tộc này khi xưa đã từng có một tàng thư lâu chứa rất nhiều sách vở quý giá. Cho đến khi có một đạo sĩ đi ngang qua nơi đây đã từng dừng lại tàng thư lâu của Chi Lan Tào Thị để mà đọc sách. Một tia đạo vận của vị đạo sĩ này còn sót lại khi dừng chân đã kết hợp với văn vận được tích lũy trong tàng thư lâu này, để rồi trải qua một thời gian dài sau đó, đến cuối cùng sinh ra linh tính và tự tu hành. Cuối cùng hóa hình thành một con hỏa mãng. Vị đạo sĩ năm xưa từng dừng chân nơi đây tên là Lữ Nham, vị này trong quá khứ được tôn xưng là Điện Tiên chi tổ. Bật mí cho các bạn một chút, Trần Bình An về sau khi đã trở thành một đại kiếm tiên và cũng là 10 cảnh võ phu rồi, khi gặp mặt Lữ Nham vẫn rất là cung kính gọi đối phương là Lữ tổ. Sau đó để bớt khách sáo quá đáng thì tôn kính Lữ Nham là tiền bối. Vậy thì chiến lược của Lữ Nham có mạnh không? Nên biết rằng bất cứ một vị kiếm tu nào đạt đến cảnh giới phi thăng thì đều được xếp vào hạng là cường lực phi thăng cảnh. Ấy thế nhưng kiếm tu phi thăng cảnh duy nhất của Bắc Câu Lô Châu, đệ tử của Thiên Hạ Thập Hào, nghĩa là danh sách 10 người mạnh nhất thiên hạ hiện tại, khi gặp phải Lữ Nham cũng không thể phá vỡ một tòa phù trận mà Lữ Nham tung ra trong tình thế cấp bách cứu người, mà Lữ Nham khi đó chắc chắn cảnh giới tối đa cũng chỉ là phi thăng cảnh. Tóm lại là con hỏa mãng này có nhân quả sâu xa với một vị đại năng mạnh đến đáng sợ đấy các bạn ạ. Còn con thủy dao đang để đầu cưỡi cổ hỏa mãng kia không phải ai khác, chính là Vỗ Vai Đại Đế mà các bạn vẫn thường nghe thấy đấy. Vì sao mà hắn được đặt biệt hiệu là Vỗ Vai Đại Đế thì các bạn sẽ được thấy trong các video sau này. Hiện tại mình sẽ tóm tắt nhanh về quá khứ của con thủy dao bố láo này, để so sánh với về gốc gác thì thủy dao cũng không kém cạnh hỏa mãng là mấy, bởi vì chỗ dựa của thủy dao khi gặp Lữ Nham cũng rất trịnh trọng mà gọi hai tiếng đạo hữu. Người đó không phải ai khác, đó chính là Tam trưởng giáo Lục Trầm mà chúng ta đã quá quen mặt rồi. Chuyện là trước khi Lục Trầm đến được thanh minh thiên hạ, trong khi ông vẫn còn lênh đênh trên biển cả của Hạo Nhiên, thì đã có một đoạn nhân quả khó nói rõ được với một vị long nữ, mà đầu thủy dao này dường như lại có liên hệ huyết mạch với vị long nữ đó. Tất nhiên, đây chỉ là thông tin mà các vị đại lão vô tình để lộ ra trong lúc trà đá. Chính Trần Bình An khi hỏi thẳng mặt Lục Trầm về thân thế của thủy dao thì cũng chỉ nhận được câu trả lời rất là qua loa và lấp liếm của vị tam trưởng giáo này. Các bạn có thấy đáng nghi không? Quay trở lại mục đích chính của việc dẫn Trần Bình An đến nơi xảy ra tranh đấu giữa thủy dao và hỏa mãng của Thôi Sàm, đó là bởi vì hắn biết rõ Trần Bình An không yên tâm nếu như để hắn ở gần nhóm Lý Bảo Bình, nhưng Trần Bình An sẽ càng thêm thấp thỏm và lo âu khi không có ai đủ bản lĩnh để đứng ra bảo vệ đám nhóc nếu như chúng bị bắt nạt và hãm hại bởi những kẻ có quyền thế, có lực lượng. Cho nên chắc chắn là Trần Bình An sẽ phải mở miệng ra để yêu cầu Thôi Sàm quay lại Sơn Nhai Thư Viện để bảo vệ cho đám nhóc Lý Bảo Bình. Vậy thì hai đầu hỏa mãng và thủy dao này sẽ được Thôi Sàm thu phục để thay thế mình đồng hành cùng Trần Bình An trên đường trở về Ly Châu Động Thiên. Bởi vì ít nhất thì thủy dao hiện tại cũng là một yêu vật với tu vi động phủ cảnh, hoàn toàn có thể đối phó với phần lớn những rắc rối mà một võ phu hai cảnh bình thường có thể gặp phải khi hành tẩu giang hồ.
Cũng trong lúc này tại Sơn Nhai Thư viện, thời điểm tiểu sư thúc để lại một phong thư cáo biệt rồi rời đi cũng đã lâu. Tiểu Bảo Bình bây giờ đang rất bận, nàng đang bận nhớ tiểu sư thúc. Sáng sớm, nàng sẽ luyện tập Hám Sơn Quyền giống tiểu sư thúc. Khi đi học thì nàng sẽ vẽ người quay lên sách. Những người quay này cũng là động tác tiểu sư thúc khi luyện quyền. Sau khi tan học thì Tiểu Bảo Bình lại vội vàng đi khắp kinh thành Đại Tùy để nắm rõ mọi ngóc ngách nơi đây, sẵn sàng trở thành thổ địa để dẫn tiểu sư thúc đi tham quan nơi này. Đến tối, nàng lại chăm chỉ đọc sách và chép sách. Bởi vì ở Sơn Nhai Thư viện có luật lệ là trốn học sẽ bị phạt chép sách, nên là nàng đang chép phạt từ bây giờ, để khi nào tiểu sư thúc đến đây thì nàng sẽ tha hồ mà trốn học để đi chơi cùng tiểu sư thúc. Hôm nay, Tiểu Bảo Bình lại trốn học và leo lên cây ngân hạnh cao nhất của Sơn Nhai Thư viện, nhìn về hướng bắc, nơi đó có quê hương của nàng, và biết đâu người mà nàng mong nhớ nhất lại đột nhiên xuất hiện từ hướng bắc đó. Như vậy thì Lý Bảo Bình sẽ là người đầu tiên nhìn thấy Trần Bình An. Đến cuối cùng, giữa Trần Bình An và Thôi Đông Sơn đã có một ước định, đó là Trần Bình An sẽ nhận Thôi Đông Sơn làm học trò, còn Thôi Đông Sơn sẽ quay lại Sơn Nhai Thư viện để bảo vệ đám nhóc Lý Bảo Bình. Và cũng đúng lúc Trần Bình An thật tâm chấp nhận Thôi Đông Sơn là học sinh của mình thì Hương Hỏa tiểu nữ hài xuất hiện. Nàng mang theo những lời nhắn gửi cuối cùng của Tề Tĩnh Xuân cho sư đệ Mao Tiểu Đông đang một mình tráo trống tại Sơn Nhai Thư viện. Ý nguyện ban đầu của vị tiên sinh này là sẽ do tiểu sư đệ thay mình truyền lời, nhưng vì Trần Bình An đã rời đi trước khi gặp phó sơn trưởng của Sơn Nhai Thư viện. Bây giờ Trần Bình An công nhận thân phận của Thôi Đông Sơn thì nàng mới hiện ra để nói những lời này. Giờ đây, thiếu niên áo trắng đã có thể yên tâm để Trần Bình An cùng với Thủy Giao và Hỏa Mãng tiếp tục đi lên hướng Bắc để trở về Ly Châu Động Thiên. Liệu rằng quãng đường trở về của Trần Bình An có thể bình an được hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.